Mến chào tất cả các bác nhé. Hôm nay cái lứa tầm mới của nhà em. Hôm nay bắt đầu ngủ 4 dậy các bác nhé. Và lứa này em vừa với rắc vôi. Và đến khoảng gần trưa nay em sẽ bắt đầu cho ăn. Tầm ngủ 4 dậy con tầm khá đều và khỏe các bạn. Thì hôm vừa rồi xem video của em, có một bác có trao đổi là bác ấy mới nuôi và cũng muốn em chia sẻ về cái con tằm khi bắt đầu ngủ và khi bắt đầu ngủ dậy như thế nào ở từng giai đoạn. Thì hôm nay em cũng quay video để chia sẻ với các bác về cái kinh nghiệm của bản thân em trong quá trình nuôi, là cái dấu hiệu của con tằm khi nó ngủ và khi nó dậy của từng giai đoạn như thế nào. Em mời các bác cùng theo dõi nhé. Thì trong quá trình nuôi tằm thì chúng ta biết được cái thời điểm con tằm nó ngủ và nó dậy để chúng ta làm cho con tằm nó dậy đều và chín đều là hết sức quan trọng các bạn. Vì nếu chúng ta không nắm được, làm không đúng cách thì khi con tằm nó chín sẽ không đều, sẽ vất vả cho cái quá trình chúng ta lên né các bác nhé. Và quá trình chăm sóc cũng vất vả hơn rất nhiều. Thì đối với con tằm khi tằm nhỏ, tằm ngủ 1, ngủ 2 thì em không chia sẻ ở đây các bác nhé. Tại vì chúng ta nuôi hiện nay đa số chúng ta sẽ nhập cái giống tằm ăn 3, chuẩn bị ngủ 3, và chúng ta nuôi trong quá trình tằm ăn 4, ngủ 4 và ăn dỗi. Nên em chỉ chia sẻ khi con tằm nó ngủ 3 và ngủ 4. Thì khi đối với các cái giai đoạn ngủ 3, ngủ 4 thì con tằm cái dấu hiệu nó cơ bản như nhau các bác nhé. Đây các bác, khi một số con nó chưa dậy đây, khi con tằm của chúng ta nó không ăn nữa, nó nằm im như thế này và nó ngóc đầu lên là dấu hiệu của tằm ngủ các bác nhé. Và khi nó ngủ đều là tất cả những con tằm nó đều nằm im. Đây còn rất nhiều con của em ngủ 4 chưa dậy các bạn, và ngủ 3 cũng vậy. Tuy nhiên là ngủ 3 thì con tằm nó nhỏ hơn. Thì cũng có bác cũng có trao đổi với em hỏi là có cách nào để cho con tằm nó ngủ đều không. Thì trong quá trình nuôi thì tằm của bác ấy thì có con ngủ con không, nó không đều. Đối với tằm ngủ đều thì có hơi khó các bác ạ. Tại vì nó còn phụ thuộc vào cái chất lượng giống, chất lượng cái trứng giống khi người ta ươm ra nữa, và quá trình chúng ta cho ăn có đều không. Quá trình chúng ta cho ăn con tằm nó đều thì tằm nó sẽ ngủ đều các bác nhé. Nhưng mà quá trình ngủ thì sẽ có những con nó ngủ trước và con nó ngủ sau. Cái vấn đề này cũng không quan trọng đâu các bác. Và khi con tằm nó ngủ bắt đầu ngủ thì một số con nó ngủ trước, còn một số con chưa ngủ thì nó vẫn còn đang ăn. Thì ở thời điểm này các bác vẫn cho ăn bình thường các bác nhé. Khi là con tằm nó ngủ hết, nó không ăn nữa thì thôi. Chứ một số bác khi con tằm nó còn chưa ngủ hết, nó đang ăn mà chúng ta cắt bữa đi thì nó sẽ không tốt cho những cái con tằm nó chưa đủ, nó chưa ăn đủ để ngủ. Cho nên cái giai đoạn này chúng ta không nên cắt bữa. Và đến chỉ khi con tằm là nó đã ngủ hết rồi thì chúng ta mới bắt đầu cắt bữa. Và cái để con tằm nó đều ấy, thì chúng ta sẽ ép ở cái giai đoạn tằm bắt đầu dậy các bác nhé. Khi tằm ngủ dậy thì chúng ta ép để cho nó dậy đều, chúng ta bắt đầu mới cho ăn. Thì sau này chúng ta nuôi thì con tằm nó sẽ chín đều hơn các bác nhé. Thường thì ở giai đoạn tằm ăn 3, khi ngủ nó sẽ ngủ khoảng 1 ngày rưỡi các bác nhé. Nó sẽ ngủ 1 ngày rưỡi. Và thường thì như bản thân em nuôi thì em sẽ khi tằm dậy thì em ép sang đến hết ngày thứ 2 em mới bắt đầu cho ăn. Hết ngày thứ 2 thì thường một số con nó ngủ sau các bác, nó sẽ dậy sau, nên là chúng ta ép. Thường thì em để khoảng 2 ngày, hơn 2 ngày thì em bắt đầu cho ăn. Còn cái thời gian con tằm của chúng ta ngủ 3 từ lúc bắt đầu ngủ đến khi nó dậy là chỉ 1 ngày rưỡi thôi. Còn đối với tằm ngủ 4 ấy, thì thời gian nó ngủ dài hơn.
nó sẽ ngủ khoảng 2 ngày. Tuy nhiên 2 ngày nó dậy thì em vẫn ép để cho nó dậy đều hết. Thường thì từ lúc cắt bữa đến khi tầm mà ngủ dậy thì lúc đó em sẽ cho ăn. Thì đến lúc ăn dỗi xong, con tằm nó dậy thì đảm bảo chúng ta ăn dỗi, nó sẽ cho ăn dỗi, nó sẽ chín đều. Và hiện nay tằm em ngủ 4 và đang bắt đầu dậy. Con tằm nó khá to các bác. Còn cái dấu hiệu của con tằm khi ngủ dậy thì cũng dễ phân biệt thôi các bác nhé. Khi tằm ngủ dậy thì nó ngủ đủ cái thời gian thì nó sẽ dậy. Và cái dấu hiệu của nó là nó sẽ lột xác các bác nhé. Lột xác. Đây, khi tằm ngủ dậy thì nó sẽ lột xác và nó bỏ lại khá nhiều cái xác đây các bác. Kể cả ngủ 3 hay ngủ 4 dậy đều lột xác và để lại cái xác trên này. Ở video trước em có quay cho các bác toàn cảnh cái con tằm khi nó lột xác để ngủ dậy nhé. Các bác muốn tìm hiểu thì các bác vào xem ở những video trước của em. Và khi nó lột xác xong nó dậy thì con tằm nó sẽ mềm hơn, có màu hơi vàng các bác ạ. Đây là những con tằm nó ngủ dậy rồi này. Và nó sẽ ngóc đầu lên và nó ngoáy các bác. Đây, tất cả những con tằm khi nó ngóc lên nó ngoáy như thế này là nó đã dậy rồi các bác nhé. Đang tìm ăn đây. Những con này là hiện nay nó đã dậy và đang tìm ăn. Đây, cái lứa tằm của các em hiện nay đang dậy được khoảng hơn 50% rồi các bác. Chỉ khoảng từ giờ đến trưa nay nó sẽ dậy hết. Và khi tằm dậy hết rồi thì em sẽ cho ăn lứa đầu và để thay phân. Mỗi lần các bác nuôi lưu ý là mỗi lần tằm ngủ dậy thì chúng ta nên thay phân hết các bác, để cho nó hạn chế được tối đa các cái loại mầm bệnh trong cái chuồng tằm của chúng ta. Đặc biệt là một số con tằm nó bị một số bệnh nấm như là bệnh chết mủ. Khi hiện nay sau khi ngủ dậy nó non, nó bị phải phát bệnh và nó chết ở dưới cái luống tằm này mà chúng ta không dọn đi thì cái khả năng lây lan bệnh khá cao. Nên là thường này em nuôi thì cứ sau khi mỗi lứa tằm ngủ dậy em sẽ dọn phân một lần các bác nhé. Mình dọn phân để chuyển hết các những con tằm dậy đang khỏe sang những luống khác. Và những con tằm chết và phân, nước tiểu và các cái cây này chúng ta sẽ dọn nó đi. Hiện nay đang cái giai đoạn mùa mưa và một số bà con nông dân ở đây nuôi đang bị xảy ra cái hiện tượng chết mủ, chết bủng khá nhiều các bác. Nên trong cái giai đoạn này chúng ta nuôi thì cần phải quan tâm đến cái việc hạn chế tối đa cái bệnh ở trên con tằm, đặc biệt là cái bệnh chết mủ. Như ngày hôm qua ở địa phương em có một số bà con đã phải đổ đi khá nhiều là do nó bị chết mủ quá nhiều, nó không đạt năng suất nữa. Đây là một cái thiệt hại rất lớn cho cái nghề trồng dâu nuôi tằm của bà con chúng ta. Vì vậy là trong quá trình nuôi ngay từ đầu là các bác cũng nên quan tâm đến việc phòng bệnh, đặc biệt là chúng ta xử lý chuồng trại và xử lý vôi hàng ngày, để trong quá trình nuôi nó hạn chế tối đa cái nấm bệnh ở trên con tằm. Đối với con tằm hiện nay là một cái loại nó rất nhạy cảm với các loại bệnh các bác nhé. Và đặc biệt là quá trình vệ sinh con tằm sau mỗi lần tằm ngủ dậy. Thường thì con tằm của chúng ta nó hay phát bệnh ở cái giai đoạn sau khi tằm ngủ dậy các bác nhé. Tằm ngủ dậy nó sẽ phát một số loại bệnh, và đặc biệt là khi tằm chín. Thường là chúng ta ăn dỗi khoảng 4 ngày đầu tiên tằm rất khỏe, rất ít bị bệnh. Tuy nhiên là ăn dỗi đến ngày thứ 5, ngày thứ 6 thì cái hiện tượng bệnh nó sẽ xảy ra khá nhiều. Đối với bản thân em ấy, thì quá trình nuôi em cơ bản là quan tâm ngăn ngừa các cái loại bệnh. Như mỗi buổi sáng là em sẽ cho tằm ăn vôi. Thường thì em sẽ sử dụng cái vôi cục
em tôi ra, và mỗi lần cho ăn em trộn với một chút clo các bác nhé, để cho nó mục đích là nó sát khuẩn và làm khô con tằm, nó hạn chế lây lan các cái bệnh từ những con bệnh con chết sang những con đang khỏe mạnh. Nên ở những lứa tằm của em vừa rồi, ngay từ đầu nuôi em đã đều đạt cái sản lượng khá cao các bác. Bình quân một hộp tằm của em nuôi một lứa đã đạt từ khoảng 60 đến 70 kg các bác nhé. Và vừa rồi có một số bà con xem kênh của em cũng rất quan tâm đến cái cách nuôi của em, và cũng có trao đổi, thậm chí là xuống tận nhà để thăm cái mô hình nuôi của nhà em các bác. Thì bản thân em thì cũng không phải chuyên gia gì trong quá trình nuôi thực tiễn, em chia sẻ để các bác tham khảo thôi, và chúng ta sẽ cùng tham khảo và phát triển cái nghề này sao cho nó đạt hiệu quả cao nhất. Mà có một gia đình bác ở 76 của Đông Bách vừa rồi đã nuôi được 6 tua rồi, tuy nhiên là không có tua nào đạt cả. Như theo bác ấy chia sẻ thì mỗi tua của bác chỉ được khoảng 25 đến 30 kg kén thôi, đạt cái sản lượng rất thấp phải không các bác? Thì thông thường chúng ta nuôi đạt thì nó phải được 60 kg kén trở lên các bác nhé. Và tua vừa rồi sau khi xuống thăm cái mô hình của nhà em thì nhà bác ấy về cũng có thay đổi và nuôi theo cái cách mà em đã chia sẻ, đặc biệt là cái khâu bắt con giống, cách chăm sóc, cho ăn dâu và phun thuốc bổ, thuốc bệnh. Và hiện nay hôm qua bác ấy có gọi điện trao đổi với em là hiện nay tầm của bác ấy khá đạt, và một hộp của bác ấy tới đây đang dự kiến được khoảng 70 kg, phải nói là rất mừng không các bác. Và đây cũng là cái động lực để cho bác ấy tiếp tục phát triển cái mô hình trồng dâu nuôi tằm này. Hiện nay những con tằm nó dậy, nó đang ngoái đầu và đi kiếm ăn nha các bác. Thì sau khi con tằm nó ngủ dậy như thế này thì em rắc vôi, ngoài cái việc sát khuẩn ra thì còn một cái mục đích nữa là nó ngăn không cho tằm ăn những cái lá dâu khô các bác nhé. Những lá dâu khô đang còn tồn lại trong quá trình tằm ngủ, nó chưa ăn hết. Hiện nay đây các bác này, còn những lá dâu khô như thế này, em rắc vôi lên thì ngăn không cho con tằm nó ăn, để ép cho nó khi dậy đều thì chúng ta bắt đầu cho ăn. Thì mục đích là để mai mốt nó chín đều các bác nhé. Để con tằm nó chín đều thì chúng ta khi thu hoạch nó sẽ đều và nó đạt cái năng suất cao, chất lượng kén cũng tốt. Thì ngoài cái việc chúng ta mai mốt sẽ phun thuốc chín đều, cái đối với thuốc chín đều nó chỉ phụ thêm thôi các bác ạ. Còn quan trọng nhất vẫn là cái quá trình chăm sóc và cho ăn của chúng ta làm sao cho nó đảm bảo khoa học. Thì khi con tằm nó chín nó sẽ đều các bác nhé. Đây một số con vẫn đang ngủ đây các bác, đang nằm im ngủ đây. Một hộp tằm này của em hiện nay ngủ em đang để ở 3 luống nha các bác nhé. Và hôm nay sau khi cho ăn em sẽ san ra và nuôi kín cái chuồng này. Tại vì hiện nay con tằm nó to lên rồi, sau khi ngủ dậy chúng ta cho ăn nó to rất nhanh. Thì quá trình nuôi các bác nên nuôi thưa ra. Chúng ta nuôi thưa ra để con tằm nó sẽ ăn sẽ đều đặn hơn. Nó ăn được đều, nó không bị đói thì con tằm nó sẽ phát triển lớn khá mới đều được các bạn. Thì cũng xem kênh của em cũng có một số bác cũng có hỏi là một hộp tằm chúng ta cần diện tích khoảng bao nhiêu diện tích chuồng nuôi các bác. Thì cái nội dung này em cũng đã trả lời các bác trên một số video rồi. Nên quá trình để nuôi đảm bảo được cái mật độ con tằm nó đảm bảo cái độ thưa thì các bác nên xây dựng khoảng trên dưới 50 m² các bác nhé. Đây, cái chuồng này của em tận dụng từ cái chuồng gà trước, nên tổng diện tích có 42 m² rồi các bác. Nên đôi khi một hộp tằm của em nuôi
nó vẫn khá dài, nên được khoảng 50 mét vuông thì chúng ta nuôi sẽ đảm bảo con tằm mật độ sẽ thưa. Quá trình nuôi con tằm nó sẽ ăn to, đều và đẹp hơn, đạt chất lượng hơn các bác nhé. Như vậy là hôm nay nhân tiện em quay cái chuồng tằm của nhà em là đang cái giai đoạn ngủ 4 và đang dậy các bác nhé. Em cũng quay để giới thiệu với các bác về cái quá trình nuôi, cái kinh nghiệm của bản thân em, để chia sẻ với các bác, đặc biệt là các bác mới nuôi, về cái dấu hiệu của con tằm khi ngủ và dậy như thế nào ở các cái giai đoạn. Thì em cũng chia sẻ để các bác tham khảo, đặc biệt là các bác mới nuôi hiện nay cũng chưa nắm rõ về cái quy trình phát triển của con tằm. Em cũng xin dừng video ở đây nhé. Em xin mến chào tạm biệt tất cả các bác và hẹn gặp lại các bác ở những video sau của em nhé. Em cảm ơn các bác đã quan tâm theo dõi.